Tất cả các bạn đã quay lại channel mình ha. Đây là cái lo kéo qua tất ha. Hôm bữa nó bị một vụ nổ thùng phi, nó bị tuột mạng nhện ra. Bây giờ mình sẽ xử lý nó ha. Mọi người theo dõi video nhé. Bạn ha, sau 30 phút mình đã trét keo AB cái mạng nhện vào. Bây giờ mình đã kiểm tra ha, coi nó ok chưa. Mình kiểm tra độ chắc chắn của nó ha. Đây, nhờ một số anh em trên trang sửa chữa điện tử mình đã học hỏi được kinh nghiệm ha. Mình biết gì thì mình chia sẻ lại mọi người ha. Đó, một cái lo ba tấc của mình thì nó cấu tạo gồm có cái từ ha, mạng nhện, con, đó, màng lo, đơn giản vậy thôi. Mình nhờ cũng một số anh em cao thủ chỉ mình thì mình đã biết chia sẻ lại mọi người ha, biết gì thì đó. Mọi người cảm thấy mình có gì không đúng thì comment ngay bên dưới chỉ lại mình học hỏi ha. Rồi bây giờ mình thay lo vào test thôi bà con ơi.